Trên tay tôi là một mẫu máy khoan không chổi than của hãng Akuza có mã K3. Đây là một mẫu máy rẻ nhất của hãng. Anh em hãy cùng tôi đánh giá xem liệu cái máy này có đáp ứng được nhu cầu công việc của anh em hay không nhá. Bây giờ tôi sẽ dùng cái máy khoan này để khoan với cái mũi khoan kính, đường kính 45 mm và khoan vào gạch men này. Rồi, khoan xong một lỗ. Đây là một đoạn thép V dày 3 ly anh em nhé. Giờ tôi sẽ vặn vít thử vào nó xem. Chuyển sang chế độ vặn vít trượt từ 25. Và 32 con vít. 32 con vít cộng thêm một số cái tác vụ lúc nãy và khoan tường với cả khoan kính thì nó đã hết pin với một cục pin này.